Xin chào mọi người đến với kênh Anh Minh Review. Cuối tập 202, vì bị hai tên đệ tử của Vĩnh Hằng Tiên Tông làm nhục, nên Trương Thanh Thanh liền lựa chọn tự sát. Điều này làm cho Đàm Vân vô cùng tức giận, mặc dù đã lên tiếng ngăn cản, thế nhưng khi hắn lao xuống thì cũng đã muộn. Mà hai tên đệ tử của Vĩnh Hằng Tiên Tông kia, khi thấy Đàm Vân xuất hiện thì không có chút nào sợ hãi cả, hơn nữa còn vui mừng ra mặt, bởi vì chỉ cần giết được Đàm Vân thì hai người họ sẽ nhận được ban thưởng lớn từ Nhữ Yên Thần. Trường kiếm liền xuất hiện trong tay, không chút do dự, hai tên này liền lao thẳng đến Đàm Vân xuất thủ luôn. Về phía Đàm Vân, ánh mắt lạnh như băng của hắn nhìn hai tên này quát lớn, đại khối đầu, trấn áp bọn chúng cho ta. Lời nói vừa dứt, Kim Long Thần Sư đã xuất hiện trên đỉnh đầu hai tên đệ tử Vĩnh Hằng Tiên Tông kia rồi, theo đó, khí tức của linh thú tam giai sinh trưởng kỳ trên người nó bạo phát ra, trực tiếp đem hai tên này trấn cho quỳ rạp trên mặt đất. Đặt Thanh Thanh nằm xuống, Đàm Vân liền hướng hai tên này chậm rãi đi tới, theo mỗi bước chân tiến lên thì sát ý trên người hắn lại nồng đậm thêm một phần. Mà hai tên kia thấy thế thì vội vàng van xin tha mạng, thế nhưng lúc này, Đàm Vân đâu có để mấy lời này vào tai. Đi đến trước người hai tên này, bàn chân Đàm Vân liền nâng lên, trực tiếp đạp nát hạ bộ, sau đó thì đánh gãy hai tay hai chân của bọn chúng. Vừa đánh đập, Đàm Vân vừa lớn tiếng quát, bình thường ta sẽ cho các ngươi chết một cách thống khoái, thế nhưng vì các ngươi đã làm nhục Thanh Thanh, nên hiện tại có muốn chết cũng không dễ thế đâu. Dứt lời, bàn tay Đàm Vân liền vung lên, trực tiếp đem linh trì của hai tên này phế bỏ. Theo linh trì bị hủy, bộ dáng của hai tên đệ tử này lập tức từ thanh niên biến thành trung niên. Nhìn hai tên không còn chút sức lực nào đang nằm lăn lóc trên mặt đất, Đàm Vân ngửa mặt nhìn lên, bảo Kim Long Thần Sư thu hồi lại khí tức, sau đó thì gọi một ít yêu thú đến đây để bọn chúng từ từ gặm nhấm hai tên này. Nghe theo mệnh lệnh của Đàm Vân, Kim Long Thần Sư liền gầm lên một tiếng, và không lâu sau đó, có một đám hoa xà từ bụi cỏ gần đó chui ra, trực tiếp hướng hai tên đệ tử của Vĩnh Hằng Tiên Tông lao đến cắn xé. Đau đớn truyền đến làm hai tên này không ngừng kêu gào thống khổ, theo thời gian trôi qua thì tiếng kêu càng ngày càng yếu đi, đến cuối cùng thì cũng im bặt. Lúc này cả hai tên đã bị đám hoa xà kia gặm nhấm sạch sẽ, chỉ còn lại hai bộ thi hài mà thôi. Thay Thanh Thanh báo thù xong, Đàm Vân cũng không ở lại đây quá lâu, sau khi đem nàng chôn cất cẩn thận thì hắn lập tức lên đường luôn. Cấp tốc phi hành đến điểm hội họp, Đàm Vân lại phát hiện ra có mấy tấm thân phận lệnh bài nửa đồng loạt bị vỡ, điều này chứng tỏ đám đệ tử của Đan Các đang gặp nguy hiểm, thế là hắn liền thúc giục Kim Long Thần Sư đẩy nhanh tốc độ phi hành. Sau một thời gian không ngừng nghỉ phi hành, thì cuối cùng Đàm Vân cũng đến được một biển tùng lâm xanh tươi mơn mởn. Đúng lúc đó, từ trong biển tùng lâm này liền truyền ra âm thanh kim thiết va chạm, cùng với mấy tiếng hò hét. Cảm nhận được chuyện chẳng lành, Đàm Vân lập tức phóng xuất ra linh thức đảo qua một vòng, tức khắc hắn liền phát hiện đám người La Phiền và Tống Hồng đang gặp nguy hiểm, cả đám đang bị chục tên đệ tử của Thần Hồn Tiên Cung và Vĩnh Hằng Tiên Tông vây công. Vội vàng thu lại linh thức, Đàm Vân cấp tốc phi tới địa phương đó ngay. Trong khi Đàm Vân đang cấp tốc lao đến cứu viện, thì lúc này đám người La Phiền và Tống Hồng đã rơi vào tình thế ngàn cân treo sợi tóc. Cả đám hiện tại đã bị đám đệ tử của Thần Hồn Tiên Cung và Vĩnh Hằng Tiên Tông bao vây lại, lúc này cho dù có muốn rời đi thì cũng không thể làm được nữa rồi. Nhìn đám đệ tử của Hoàng Phủ Thánh Tông ở giữa vòng vây, một tên đệ tử của Vĩnh Hằng Tiên Tông tiến lên lạnh giọng nói, hôm nay các ngươi mọc cánh cũng khó thoát, thế nhưng các ngươi yên tâm, chúng ta sẽ rất nhanh đem đệ tử Hoàng Phủ Thánh Tông các ngươi diệt sạch, cho nên các ngươi cũng không phải sợ cô đơn khi trên đường xuống Hoàng Tuyền đâu. Lời nói tên này vừa dứt, thì một tiếng ầm liền vang lên, đã thấy tên đệ tử vừa lên tiếng nói chuyện kia bị Kim Long Thần Sư giẫm bẹp dưới chân rồi. Thấy một màn này, mấy tên đệ tử còn lại không chút do dự, lập tức tế xuất ra phi kiếm quay đầu bỏ chạy ngay. Thế nhưng Kim Long Thần Sư đâu cho bọn chúng cơ hội đấy. Rống to một tiếng, khí tức tam giai sinh trưởng kỳ trên người Kim Long Thần Sư bạo phát ra, tạo thành một vòng tròn đồng tâm hướng đám đệ tử của Vĩnh Hằng Tiên Tông và Thần Hồn Tiên Cung quét tới. Trong chớp mắt, liên tiếp mấy tiếng nổ liền vang lên, đã thấy thân thể của mấy tên này trực tiếp bị trấn cho nổ tung, hóa thành đầy trời huyết vụ rơi xuống rừng cây bên dưới. Video đến đây là hết rồi, xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo.